Có một cuốn sách cũ mềm với những lời khuyên xưa như trái đất, nhưng lại không hề lỗi thời, là lựa chọn tuyệt vời dành cho bạn. Đó chính là cuốn sách gối đầu giường của mình. Khi buồn, khi stress, khi mình cảm thấy bấp bênh, khi mình mất cân bằng, và khi có vẻ như mình vừa làm chuyện gì đó sai sai, thì mình lại lôi cuốn sách ra đọc. Cuốn sách này có tên là Tất cả đều là chuyện nhỏ. Thực ra thì mình mua cuốn sách này lâu rồi. Mình mua hồi mình mới ra trường á. Lúc đó thì mình khoảng tầm 22 tuổi. Lúc đọc thì thấy sách cũng được, nhưng mà tổng thể chung thì thấy không ấn tượng lắm, thấy cũng bình thường. Thì sau đó mình cứ để nó trên kệ như vậy. Vài năm sau thì tự dưng cái mình lại lôi ra mình đọc lại. Có thể là do nhận thức lúc đó đang còn chưa đủ, vì lúc đó đang còn sửu nhi mà đọc thấy chẳng có giá trị gì hết, cũng bình thường. đến đoạn sau rồi đi làm rồi, xong rồi tự nhiên lôi ra đọc lại, thấy ủa sao sách hay vậy mà mình xếp xó vậy nhỉ? Rõ ràng là nó hay như vậy mà mình lại để nó cho bụi bám đầy. Cái từ đó trở đi là mỗi lần mà mình có việc gì đó trong cuộc sống mà gặp phải việc gì đó là mình hay lôi ra mình đọc lại. Thì mình thường là sẽ chọn một cái chương mà phù hợp với cái ngữ cảnh, với cảm xúc khi đó của mình để mình đọc. Cuốn sách này có tên tiếng Anh là Don't Sweat the Small Stuff của tác giả người Mỹ Richard Carson. Cuốn sách này được viết vào năm 1997, xuất bản năm 1998. Như vậy là tới nay là nó đã gần hơn 20 năm rồi đó. Thực ra là cái bộ sách này nó gồm nhiều quyển lắm, và đây là quyển đầu tiên. Thì cái quyển này á, nó có cái tựa, nó nằm trong bộ là Don't Sweat the Small Stuff, và cái tựa riêng của nó là It's All Small Stuff, nghĩa là tất cả đều là chuyện nhỏ. Thì trong bộ của nó có 9 cuốn. Ngoài cuốn này ra thì còn có những cuốn khác nữa, như là vượt lên chuyện nhỏ trong công việc, vượt lên chuyện nhỏ trong tình yêu, vượt lên chuyện nhỏ trong cuộc sống, rồi vượt lên chuyện nhỏ dành cho phụ nữ, dành cho đàn ông. Đại khái là cả bộ sẽ giúp mình vượt lên những chuyện nhỏ. Và cuốn này It's All the Small Stuff, tất cả đều là chuyện nhỏ, thì nó xoay quanh một việc, đó là nó tổng hợp các bí quyết giúp cuộc sống của bạn vui hơn, tích cực hơn, dựa trên nguyên lý là con người có thể thay đổi cuộc đời của mình bằng cách thay đổi thái độ sống, với 2 nguyên tắc chính. Nguyên tắc thứ nhất, đừng chấp nhặt những chuyện nhỏ. Nguyên tắc thứ hai, tất cả mọi chuyện đều là chuyện nhỏ. Cuốn sách có gần 80 chương, mỗi chương thì chỉ khoảng 2 đến 3 trang thôi, nhưng mà nó sẽ nói về một bài học nhỏ. Ví dụ như là một trong những bài học trong cuốn sách là hãy nhớ rằng khi bạn qua đời thì khay công việc của bạn vẫn chưa hết. Cho nên bạn đừng có ôm đồm quá nhiều việc, bởi vì như vậy thì bạn sẽ mất đi cuộc sống, bạn sẽ để những người thương yêu phải đợi. Và như vậy khi về già bạn nghĩ lại có khi bạn sẽ thấy hối tiếc. Rồi thì cuộc sống mà bạn không cần nhất định phải thắng bằng mọi giá, vì có khi bạn thắng bằng mọi giá, khi đó bạn lại thua cái khác mà bạn không biết. Hay là bạn nên linh hoạt với những thay đổi ngoài dự kiến. Bạn
đừng cầu toàn quá. Cầu toàn quá thì rốt cuộc chỉ có mình bạn khổ thôi. Hoặc là bạn hãy tìm kiếm sự phi thường trong những điều bình thường. Bởi vì khi mà bạn thấy được những sự phi thường trong điều bình thường thì cuộc sống lúc đó thực sự rất là kỳ diệu. Vậy thì cuốn sách này sẽ đem đến giá trị gì cho bạn? Theo quan điểm cá nhân của mình á, thì cuốn sách này sẽ khiến bạn yêu thương nhiều hơn. Bạn sẽ càng ngày càng thấy rằng những vấn đề trong cuộc sống của mình thực sự chỉ là chuyện nhỏ thôi. Và bạn sẽ dần dần học được cách để mà vượt qua stress và tìm lại sự cân bằng. Đặc biệt là cuốn sách này sẽ giúp bạn có cái thái độ sống và lối ứng xử tích cực. Nhờ vậy mà các mối quan hệ của bạn sẽ trở nên tốt đẹp hơn, vì bạn đã biết cách kết nối và biết cách giải quyết mâu thuẫn. Và mình nghĩ là cuốn sách này nên là cuốn sách được đọc đi đọc lại nhiều lần. Bởi vì những bài học ở trong này á là những bài học mà cảm giác giống như là từ một người mà trải qua rất là nhiều thăng trầm của cuộc sống, rất là hiểu con người và hiểu cuộc đời, và đang truyền lại những cái kinh nghiệm quý báu đó cho mình. Thì mình không thể nào mà một sớm một chiều mà có thể mà hiểu rồi học được những bài học như vậy. Nên khi mà đọc đi đọc lại thì dần dần bạn sẽ biến những bài học của tác giả trở thành bài học của cá nhân mình. Thực sự là bài học của bạn luôn á, thực sự là kỹ năng, là thái độ của bạn luôn, chứ không phải chỉ là của tác giả nữa. Và như vậy thì cuộc sống của bạn sẽ vui vẻ, nhẹ nhàng và trở nên tốt đẹp hơn rất là nhiều. Nếu bạn thấy những điều mình vừa liệt kê ở trên về cuốn sách đúng là những điều mà bạn đang tìm kiếm, thì mình nghĩ cuốn sách này là dành cho bạn rồi đó. Bạn hãy thử tìm đọc cuốn sách này nha.